Annyeong! Xin chào mọi người, mình là Mon. Mình đã quay trở lại để tiếp tục chuỗi series học bổng trong ngày cách ly. Video hôm nay mình sẽ chia sẻ với mọi người cách mà mình đã tìm trường và mình đã chọn ra trường phù hợp với bản thân. Nếu như các bạn chưa tìm được trường này, không biết tìm trường nào cho phù hợp với bản thân này, rồi không biết bắt đầu tìm hiểu về trường như thế nào, thì mình nghĩ rằng video ngày hôm nay sẽ giúp ích cho các bạn. Và sau đây mình sẽ giới thiệu với các bạn 5 bước để có thể tìm được ngôi trường phù hợp nhất với các bạn. Bước đầu tiên mà cũng là một cái bước rất quan trọng để định hướng việc chọn trường của các bạn. Các bạn hãy lấy giấy viết ngắn gọn ra những cái lý do mà các bạn muốn đi du học ở Hàn. Các bạn cần gì ở một trường đại học? Ví dụ trường đại học của bạn phải rank cao, phải có nhiều hoạt động ngoại khóa. Và bạn có gì khác biệt để cho trường chọn bạn? Ví dụ như các bạn có kỹ năng lãnh đạo này, hoặc là các bạn có tố chất chẳng hạn. Điều này khá là quan trọng vì từ bản thân mình nhận thấy rằng là cái lúc mà mình viết ra như vậy thì mình có một cái quy chuẩn để mình tìm trường nó phù hợp, nó vừa tầm với cái khả năng của mình. Đồng thời nó cũng như là một cái kim chỉ nam ấy, để cho trong cái quá trình mình tìm hiểu mình không bị lệch hướng, không bị sao nhãng bởi những cái lý do của người khác. Ví dụ ban đầu bạn muốn chọn một cái trường rank cao ở Seoul để sau này bạn học xong là bạn sẽ làm việc ở Seoul, rồi xong bạn phát triển sự nghiệp ở đấy luôn. Nhưng mà sau một hồi bạn tâm sự mỏng với bạn bè, bạn thấy đứa bạn thân của bạn nó chọn một cái trường khác, chọn một cái trường rank thì không cao, nhưng mà được cái là ở một cái nơi mà thiên nhiên hữu tình, rồi gần núi gần sông gần biển, rồi có nhiều concert của idol. Thế là bạn lại xuôi xuôi theo cái đứa bạn kia mà quên mất cái lý do ban đầu của bản thân. Thế là toang. Để tránh những cái việc như vậy thì các bạn phải thật sự thành thật với bản thân và suy nghĩ thật sự chín chắn, và sắp xếp những cái lý do của bản thân xem cái nào có mức độ ưu tiên cao nhất. Các bạn viết ra để sau này nó sẽ trở thành một cái bộ quy chuẩn để cho các bạn quy chiếu vào và chọn xem trường nào phù hợp với bạn nhất. Bước thứ hai là bước chọn trường. Thì bây giờ có một câu hỏi, đó là giữa bao nhiêu cái trường như vậy thì bây giờ chọn trường nào bây giờ? Thì bây giờ là cái lúc những cái lý do bạn đã viết ở bước 1 nó sẽ phát huy tác dụng. Ví dụ như bản thân mình thì lý do đầu tiên mà mình muốn chọn một trường đó là trường phải có rank cao. Giới thiệu với các bạn, đây là cái cuốn sổ đi cùng mình trong suốt cái thời gian mà mình tìm học bổng. Hồi đấy mình khá là thích Trung Quốc cho nên là mình ghi vào đây thứ hạng của các trường đại học Trung Quốc, ví dụ như là trường đại học Thanh Hoa nè, trường đại học Bắc Kinh nè. Ngoài Trung Quốc ra thì mình còn tìm hiểu Hồng Kông, Đài Loan, Singapore, rồi Hàn Quốc, có cả Nhật Bản nữa. Mình khá là thích đi du học ở châu Á. Châu Âu thì nghe có vẻ hoa lệ nhưng mà mình cảm thấy nó không phù hợp với mình lắm. Sau khi cái tiêu chí đầu tiên được thỏa mãn, đó là cái tiêu chí ranking, thì cùng nhìn lại cái yêu cầu của học bổng, đó là người ta cho các bạn chọn 3 trường. Người ta cho các bạn chọn 3 trường thì các bạn nên chọn ra 4 đến 5 trường mà các bạn thấy ưng nhất. Các bạn có thể chọn nhiều hơn, nhưng mà chọn nhiều quá thì sẽ gây rối cho các bạn trong cái lúc sàng lọc để chọn ra 3 cái trường cuối cùng. Trong cái câu chuyện mà để tìm ra được 3 trường cuối cùng ý, thì mình thấy mọi người hay khuyên như này: các bạn nên chọn một trường top cao, ví dụ như là các trường Sky, một trường vừa vừa và một trường bình thường, để tăng cái cơ hội nhận được thư mời nhập học của các bạn. Mình thấy đấy là một cái chiến lược chọn trường khá là hay, nhưng mà đối với bản thân mình, do mình có cái lý do ngay từ ban đầu cho nên mình chọn hẳn 4 trường top, đó là KAIST, SNU, KU và Yonsei. Sau khi các bạn đã chọn ra tầm 4 đến 5 trường rồi thì hãy cùng nhau qua bước 3 nhé. Bước thứ ba đó là bước sàng lọc. Cái sàng đầu tiên mà mình nghĩ các bạn phải quan tâm đến đó là các bạn phải xem hồ sơ của các bạn có đủ để được nhận thư mời nhập học của trường hay không. Nói chứ nếu lỡ chọn mấy trường rank cao xong rồi lại hồ sơ lại không đạt được cái yêu cầu của trường thì cũng toang. Tự nhiên lại mất một cái nguyện vọng. Lúc này thì các bạn hãy vào trang web của trường để xem trường yêu cầu những cái gì, rồi vào trang web của viện có cái ngành mà bạn học ấy thì xem yêu cầu của ngành bạn học có những cái gì nữa. Có một số trường thì mỗi ngành có một yêu cầu riêng, nhưng có một số trường thì không. Ví dụ như là hồi trước mình tìm hiểu trường Đại học Hồng Kông ấy, thì ngoài yêu cầu chung là điểm phẩy cấp 3 trên 8.0, thì ngành mình học là ngành khoa học máy tính thì nó còn yêu cầu thêm điểm SAT subject toán và lý đều phải trên 700. Với những bạn mà apply học bổng chính phủ Hàn Quốc thì có kèm thông tin của trường ở trong cái link hướng dẫn, các bạn có thể xem ở đấy. Nhưng mà đối với bản thân mình thì mình vẫn mò lên web trường để xem, để chắc chắn là mình không bỏ sót bất cứ thứ gì.
Sau khi đã đọc hết những cái yêu cầu của trường rồi thì mình còn nhắn tin hỏi bạn bè đã và đang học ở cái trường đấy xem thường thì để chắc suất đỗ vào trường thì ít nhất là yêu cầu những gì. Rồi mình còn đăng lên nhóm học sinh ở đấy hỏi xem profile của mình như thế này thì có thể apply được vào trường không. Đôi lúc mình nhận được câu trả lời là có, đôi lúc mình nhận được câu trả lời là không. Nhưng mà theo mình nghĩ thì các bạn nên cảm ơn những cái ý kiến đóng góp của các anh chị đấy, nhưng mà đừng có quá đặt nặng vấn đề đấy nếu như các bạn nhận được câu trả lời là không. Mình bonus thêm cho các bạn một chút thông tin, đó là nếu như những bạn nào mà có giải ba quốc gia trở lên này, có điểm SAT toán lý hóa này, có IELTS thì cái khả năng mà các bạn đậu vào KAIS thì nó khá là cao rồi. Bước thứ tư đó là bước nghiên cứu các trường. Mình phải nói là nghiên cứu thực sự luôn, bởi vì nó tốn nhiều thời gian này, lại đòi hỏi sự quyết tâm cao độ, sự tập trung và cả cái sự đánh giá của bản thân bạn nữa. Bạn nghiên cứu được cái gì thì bạn nên ghi ra. Giống như mình ghi ra rất nhiều cái quyển sổ này, mình ghi gần hết luôn. Các bạn khi đã chọn ra được tầm 4 đến 5 trường rồi thì sẽ có rất nhiều cách để các bạn chọn ra được 3 trường, và đây là cách của mình dựa vào cái kết quả nghiên cứu của mình thì mình chọn ra được 3 trường. Đầu tiên là mình vào website của mỗi trường này, đọc về giới thiệu chung của trường này, xem cái vision của trường này, rồi xem thành tích của ngành mình muốn học ở trường thì như thế nào, rồi mình vào tận website của viện để xem các lab ở viện như thế nào. Tóm lại là mình đã lật tung hết cái website trường lên, có cái đường link nào là mình click vào hết. Song song với đó thì mình cũng lên Quora. Mình chả biết đọc cái từ này như thế nào, nhưng tóm lại là mình lên cái trang web này, mình gõ tên trường mình muốn nghiên cứu ra để xem mọi người đánh giá về cái trường này như thế nào. Đọc thì cũng khá là hay, bởi vì hầu như xem mọi người chém gió thôi mà. Thật sự là mình cũng xới nát hết cái trang web đấy để xem mọi người nói về 4 cái trường mình chọn như thế nào. Một cái công cụ cũng khá là hữu dụng để tìm hiểu nữa đó là Facebook. Mình cũng hỏi qua các bạn mình ở Hàn này, có ai quen là mình lân la hỏi chuyện hết. Rồi mình còn đăng lên các group để hỏi này, xin tham gia vào nhóm sinh viên của trường, rồi hỏi xem đời sống sinh viên như thế nào. Trong cái quá trình tìm kiếm và chắt lọc thông tin như vậy thì nó sẽ cho các bạn một cái nhìn tổng quan về trường, hiểu trường mạnh về cái gì, cái đặc điểm tính chất của trường sẽ như thế nào, trường hướng đến những cái kiểu sinh viên như thế nào, vân vân và mây mây. Ví dụ nhá, trong cái quá trình mà mình tìm hiểu về trường Yonsei ấy, thì mình thấy là trường rất là năng động này, luôn hướng đến cái kiểu sinh viên là năng động, tích cực, sáng tạo và có tố chất lãnh đạo. Còn trường SNU thì nó khá là mạnh về học thuật, nghiên cứu. Trong cái lúc mà mình xem các cái lab ở KAI thì mình thấy nó được liên kết rất nhiều với các cái trung tâm nghiên cứu quốc gia. Qua đó thì mình nhận thấy rằng là KAI có liên kết khá là chặt chẽ với các cái dự án của Hàn Quốc. Thì đấy là những cái thông tin nhỏ nhỏ mà mình đã kiểu tự tìm hiểu và tự đánh giá thôi. Và các bạn lưu ý là những cái thông tin mà các bạn có được thông qua cái việc nghiên cứu này thì các bạn cứ ghi lại, nốt lại. Nó sẽ là cái nguồn để các bạn đưa ra những cái luận điểm để trả lời cho cái câu hỏi vì sao bạn chọn trường. Mình nghĩ nếu như các bạn thực sự nghiêm túc với cái câu chuyện nghiên cứu về trường này thì nó sẽ thể hiện rất rõ ở trong cái câu trả lời của các bạn. Mình nhận được thư mời từ cả 3 trường mà không phải qua một vòng phỏng vấn nào thì mình nghĩ đó là do một phần mình đã cực kỳ nghiêm túc ở trong cái câu chuyện tìm hiểu về trường và thể hiện bản thân mình phù hợp với trường như thế nào. Sau cái bước này thì mình quyết định không chọn trường đại học Hàn Quốc là chỉ đơn giản là bởi vì ngành của mình ở trường nó còn khá là mới và mình thì không muốn mạo hiểm. Và bước thứ 5 cũng là cái bước cuối cùng cho cái quá trình mà tìm trường và nghiên cứu trường. Thì sau khi mà các bạn đã chọn ra được trường phù hợp với các bạn rồi thì các bạn sẽ bắt đầu trả lời cho câu hỏi vì sao các bạn chọn trường và bạn phù hợp với trường như thế nào. Ở bước này thì các bạn bắt đầu kết hợp những cái đặc điểm của trường và đặc điểm của bản thân các bạn để chứng tỏ được với trường rằng bạn phù hợp với trường như thế nào. Ví dụ đối với trường Đại học Yonsei chẳng hạn thì mình thấy trường có thành tích nghiên cứu rất là tốt này, lại có nhiều hoạt động ngoại khóa này, thì mình thấy đây là một cái môi trường rất tốt để cho bản thân mình có thể phát triển một cách toàn diện. Hoặc có nhiều bạn học kinh tế thì góc nhìn của các bạn sẽ khác hơn. Ví dụ trường của các bạn ấy có một cái ý nhỏ trong cái tầm nhìn của trường ấy là thúc đẩy sự sáng tạo và khởi nghiệp, mà bạn ấy lại thích khởi nghiệp thì rõ ràng ngôi trường đấy là một cái bệ phóng rất tốt cho tương lai của bạn ấy. Tóm lại là có rất nhiều cái lý do chọn trường, mỗi người có một lý do để chọn trường, nhưng mà các bạn phải nhất quán giữa lý do chọn, con người thật của các bạn và bài luận của các bạn.
Lý do các bạn viết ngày hôm nay nó sẽ chi phối rất nhiều đến cả bộ hồ sơ của các bạn. Vậy nên các bạn hãy suy nghĩ thật kỹ về nó, không phải ngày 1, ngày 2 mà các bạn đã nghĩ ra, mà làm cả một quá trình viết đi rồi sửa lại, cộng thêm cả sự sáng suốt, sự đam mê và cả quyết tâm của các bạn. Và mình mong là các bạn sẽ tìm ra được ngôi trường thật sự phù hợp với các bạn. Nếu các bạn có thắc mắc gì hãy comment cho mình biết và mình sẽ quay trở lại với những video sau. Chúc các bạn may mắn!